Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đây chính là mưa Exit, tận thế rồi sao? Bà ngoại là một nông dân có tiếng trong làng. Bà có thể dự đoán thời tiết, cho dân làng lời khuyên để trồng trọt. Trước ngày tận thế sẽ có mưa Exit, bà bất chấp cảnh báo cho dân làng. Kết quả là dân làng không những không nghe lời bà, còn hại chết hai bà cháu chúng tôi. Mở mắt lần nữa, bà ngoại không còn nói chuyện thời tiết nữa. Lại là một ngày làm nông, dân làng vây quanh nhà chúng tôi đông như kiến. Bà Sáu, bà xem thời tiết này. Khi nào chúng ta trồng lúc mì? Mới có một vụ mùa bội thu đây. Bà ngoại đứng thứ 6, nên người trong làng đều gọi bà là bà Sáu. Bà nhìn trời, suy nghĩ, giống như đang đưa ra một quyết định khó khăn. Đợi thêm đi, thời tiết này mà canh tác em là sẽ lãng phí hạt giống. Thời tiết nắng đẹp, rất khó hiểu. Nhưng lại không ai dám lên tiếng phản bác. Dù sao, bà ngoại cũng là nông dân giàu kinh nghiệm nhất trong làng. Lời khuyên của bà giúp mọi người có vô số lần thu hoạch bội thu. Chuyện gì thế? Thời tiết đẹp như vậy, bà Sáu lại không cho chúng ta trồng. Nghe bà ấy phán không sai. Bà ấy còn chuẩn hơn cả thời tiết sao? Các cô nghe lời bà ấy thì chờ mà chớt đói đi. Người ta cũng không nhất định sẽ nghĩ tốt cho chúng ta. Người nham hiểm rất nhiều. Người nói câu cuối cùng là bà Vương ở đầu làng. Tôi không thích bà ta. Từ khi bắt đầu hiểu chuyện tôi đã không thích rồi. Mỗi khi bà ta nhìn thấy tôi đều trông như muốn ăn thịt trẻ con. Những chuyện khác cũng thôi đi. Nhưng bà ta nói xấu bà ngoại thì không được. Tôi vừa định lên đó mắng bà ta, nhưng bị bà ngoại ngăn lại. Miệng treo trên người khác. Họ muốn nói thế nào cũng được. Bà ngoại luôn như vậy, luôn phớt lờ những gì không tốt của người khác. Còn mỉm cười chỉ dạy tôi. Mặt trời chói chang kéo dài 3 ngày. Dân làng đã không đợi được nữa. Bà Sáu, bà xem khi nào có thể bắt đầu gieo trồng. Đợi thêm đi. 2 ngày nữa trôi qua, bà ngoại vẫn không nói gì thêm. Bà Vương đợi không được nữa. Liên tục trồng các loại cây nông nghiệp. Sợ trồng ít, trồng muộn sẽ bị thiệt hại. Thím Lý bên cạnh cười hì hì bước vào. Hạ Tiền, xem thím mang gì cho con này. Thím Lý nhét cho tôi mấy viên kẹo. Tôi nhìn bà ngoại. Bà gật đầu đồng ý, tôi mới dám nhận. Cảm ơn thím Lý ạ. Hạ Tiền thật ngoan. Thím Lý có một đứa con trai bằng tuổi tôi. Mỗi lần mua đồ ăn vặt cho con trai, đều sẽ chia cho tôi một phần. Đúng rồi, bà Sáu. Khi nào chúng ta có thể trồng trọt thế? Gần đây khí hậu có chút bất thường. Vẫn là đừng trồng trọt vội. Tôi sợ không đáng. Bà ngoại nhìn tôi một cái, lại nói thêm một câu. Dự trữ lương thực ở nhà đi. Dù sao trong nhà còn có con nhỏ, không thể để đói được. Mặc dù thím Lý không hiểu, nhưng thấy bà ngoại kiên định, cũng có chút tin tưởng. Hạ Tiền gần đây không cần đi làm ruộng với bà ngoại nữa nhỉ? Không ạ, bà ngoại gần đây không trồng trọt. Thím Lý sau khi nghe xong mới yên tâm rời đi. Tôi rất khó hiểu nhìn bà ngoại. Bình thường thím Lý tin tưởng bà ngoại nhất. Sao hôm nay hình như thím ấy cũng không tin lắm. Con đúng là một đứa trẻ lanh lợi. Điều này cũng có thể nhìn ra được. Lòng người chính là như vậy. Khi con nghĩ cho họ, người ta lại không tin. Cuối cùng xảy ra chuyện. Ngược lại, họ sẽ đổ lỗi cho con vì đã không nhắc nhở họ. Bà ngoại thở dài. Nghe theo số trời thôi. Mặc dù bà ngoại đã ngừng làm ruộng, nhưng mỗi ngày bà cũng không rảnh rỗi. Bà trồng rất nhiều rau trong sân nhà. Bà nói những cây này dễ dàng mang vào trong nhà. Về lý do tại sao phải chuyển, bà ngoại cũng không trả lời tôi. Bà ngoại mấy ngày liền đều mua rất nhiều thịt. Người khác hỏi, bà chỉ nói là tôi đang tuổi lớn, mỗi ngày không đủ ăn. Thực tế là, những miếng thịt này đều được làm thành các loại thịt khô. Còn chia trái cây sau núi vào từng lọ, đóng gói lại. Bà ngoại trước giờ làm việc đều chưa bao giờ trốn tránh ai. Nhưng lần này, tôi luôn cảm thấy bà đang cố tình trốn tránh. Không chỉ sửa lại những bức tường và cửa sổ bị thủng trong nhà, còn niêm phong cửa sau thật chặt. Không lâu sau, trong không khí bắt đầu có mùi chua thối rữa. Mọi người đứng ở đầu làng thảo luận vài câu. Có lẽ là do ô nhiễm không khí do đốt rơm rạ. Càng không có ai để ý. Hiện tượng kỳ lạ ngày càng nhiều. Cây xanh trong làng bắt đầu bị ngập. Mực nước sông dâng lên. Trên đường còn có thể nhìn thấy kiến chuyển nhà. Bà ngoại nhìn ra ngoài, tự lẩm bẩm, cái gì đến cuối cùng cũng phải đến. Sau đó bà gọi tôi. Hạ Tiền, qua đây giúp bà ngoại chút. Tôi theo bà ngoại đến tủ sắt ở cuối phòng, giúp bà cùng đẩy nó ra. Kể từ khi tôi có ký ức, chiếc tủ vẫn luôn ở đó. Nghe nói là năm đó, khi ông ngoại ra ngoài gia nhập đa sắm cho bà ngoại, cho nên dù sau nhiều năm, chiếc tủ đã bị rỉ sét. Bà ơi, chiếc tủ lớn như vậy, chúng ta có thể đẩy được không? Hay là gọi thím Lý đến giúp chúng ta đi? Không được, bà ngoại từ chối mà không cần suy nghĩ. Trên mặt bà lộ ra sự kiên quyết. Với sức của chúng tôi, chiếc tủ bắt đầu chuyển động, bị chúng tôi đẩy ra. Con à, đã nghe về chiến tranh địa đạo chưa? Thời kỳ chiến tranh năm đó, ông con vì bảo vệ mọi người đã đào hầm cả đêm. Không ngờ trước đây là để phòng kẻ thù, giờ lại dùng để bảo vệ đồng bào.
Tôi ngây thơ lắc đầu. Bà ơi, có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Bà ngoại không trả lời. Chỉ bảo tôi cùng bà đem thịt xông khói, rau khô, trái cây và nước trong nhà chuyển xuống hầm. Thu dọn xong tất cả mọi thứ, bà tôi và tôi đã đóng lối vào. Con ơi, nhất định không được để cho người khác biết bí mật này. Lần này, bà nhất định sẽ bảo vệ tốt cho con. Đêm nay, sấm sét đánh liên hồi, nhưng tôi vẫn ngủ rất ngon trong vòng tay của bà tôi, liên tục mấy ngày. Những người dân mấy ngày trước không nghe lời bà ngoại, bận rộn trồng trọt đều rất hối hận. Họ kéo nhau đến nhà chúng tôi. Bà Sáu, trời đã mưa mấy ngày rồi. Giờ phải làm gì đây? Bây giờ tôi cũng không có cách nào. Bà Vương bỗng lo lắng. Trước mặt bà ngoại vừa khóc vừa la. Không phải bà rất giỏi sao? Chắc chắn bà biết mấy ngày nay sẽ có mưa liên tục. Nhưng lại không nhắc chúng tôi. Lãng phí mười mấy mẫu hạt giống tốt của tôi rồi. Nhìn thấy bà Vương ồn ào như vậy, những người khác cũng phàn nàn. Đúng đó bà Sáu, chúng tôi tin tưởng bà như vậy. Bà cũng không xem giúp chúng tôi. Bà ngoại không phản bác, tôi tức giận quá. Bà tôi đã bảo các người chờ thêm rồi. Chính các người lại không tin. Bà Vương còn lẽ thẳng khí hùng. Vậy không chồng chẳng lẽ đợi chết đói sao? Hơn nữa, ai mà biết bà ngoại cô có thật lòng nghĩ tốt cho chúng tôi không? Dù sao nếu năm nay mọi người không thu hoạch được, vậy đó chính là do bà ta thất trách. Rõ ràng là vấn đề của chính bà, giờ lại tìm cớ để đổ lỗi. Bỗng nhiên thím Lý từ trong đám người chen vào. Hi hi, tôi xem là chó nhà ai sổng chuồng, đang ở đây sổ lung tung thế. Thì ra là bà Vương à, đúng là chó cắn lữ động tân. Không biết lòng người tốt. Bà Vương nói chuyện không lý lẽ, rồi chán nản bỏ đi. Cho đám đông giải tán, thím Lý nhìn bà ngoại. Bà Sáu, bà xem khi nào mưa tạnh thế. Tôi không xem được, nghe theo ý trời thôi. Sau khi thím Lý đi, bà ngoại nhắc nhở tôi một lần nữa. Hạ Tiển, tuyệt đối không được nói cho người khác về đường hầm của chúng ta. Ngay cả thím Lý cũng không được. Rõ ràng thím Lý vừa giúp chúng ta, nhưng hình như bà ngoại có vẻ rất không vui. Cô ấy đã giúp chúng ta, đương nhiên là phải cảm ơn rồi. Lát nữa, con gửi cho cô ấy một miếng thịt. Nhưng đừng nói những lời dư thừa. Lòng người xấu xa, không liên quan đến lợi ích của bản thân, tất nhiên sẽ không nhìn ra tính người. Con luôn phải nhớ, đến thời khắc quan trọng, một mình cũng phải sống tiếp. Bà ngoại nói những lời này rất nghiêm túc, tôi gật đầu. Trong lòng lại có nỗi bất an vô tận. Mưa cuối cùng cũng ngừng, mùi chua thối giữa tràn ngập cả làng. Cả trên sông đều lật bụng nổi lên mặt nước. Cây trồng trong làng đã chết sạch. Trưởng làng ra khỏi làng hỏi thăm xong tin tức liền vội vã trở về. Nhiều nơi đã xuất hiện tình trạng mưa axit và ăn mòn này. Là do số lượng lớn nhà máy không đạt tiêu chuẩn xả thải gây ô nhiễm. Người ta nói rằng những người bị nhiễm axit, cơ thể sẽ bị ăn mòn. Mọi người nghe xong đều hoảng sợ. Họ kéo đến cửa hàng thực phẩm để tranh mua. Chỉ có 2 cửa hàng nhỏ trong làng. Một cái là do ủy viên làng chú Lâm mở, cái còn lại là cửa hàng của bà Vương đầu làng. Bà Vương vừa nghe sự thật này, càng muốn đóng cửa hàng để tích trữ lương thực cho riêng mình. Nhưng bản thân là một người già cô đơn, đấu không lại cả đoàn người đơn của ngày tận thế. Bà Vương yêu tiền nhất, nhân lúc này kiếm được cả đống tiền. Nhưng bây giờ tiền có ích gì chứ? Bên kia chú Lâm cầm 2 con reo đứng ở cửa. Tôi xem các người ai dám vào đây. Nhóm người này tạm thời bị kinh ngạc. Trưởng thôn nhìn tình hình này, đứng bên cạnh không biết phải làm gì. Ban đầu là một ngôi làng nhỏ sơn thủy hữu tình, qua một đêm trở thành một vùng đất hoang không còn sự sống. Tôi và bà ở nhà nghe ngóng tình hình bên ngoài. Đột nhiên, là thím Lý của con. Bà ngoại không cần xem liền nói ra. Bà Sáu, Hạ Tiển, sao mọi người lại niêm phong cửa ra vào và cửa sổ thế? Trong nhà có lương thực không? Có muốn cùng tôi ra ngoài tìm đồ ăn không? Tôi còn chưa lên tiếng, bà ngoại đã nói trước rồi. Thím Lý, cảm ơn cô đã quan tâm. Tôi và Hạ Tiển, một già, một trẻ ra ngoài cũng không tranh được với bọn họ. Chúng ta tiết kiệm chút thức ăn còn có thể sống sót thêm vài ngày. Thấy chúng tôi không mở cửa, thím Lý biết điều rời đi. Cô ấy mới bắt đầu thử nghiệm thôi. Phía sau, khi muốn ăn thịt người mới đáng sợ. Bà nội chuyển bàn ghế, chặn hết cửa lớn. Một tiếng sấm làm chúng tôi sửng sốt. Mưa axit lại đến rồi, dân làng vẫn còn ở bên ngoài kiếm ăn. Bị mưa axit ăn mòn kêu gào thảm thiết. Đôi mắt của họ, tóc và da đều giống như bị cháy. Nhưng thứ không tốt thì đừng nhìn nữa, sẽ gặp ác mộng đó. Trận thiên tai này em là cướp đi không ít sinh mạng. Ngôi làng lại trải qua một trận mưa lớn, thực sự biến thành nơi hoang tàn không có sự sống. Hầu hết mọi người đã hết lương thực. Họ lang thang trong một con hẻm. Lâu như vậy mà chưa thấy bà cháu nhà bà Sáu ra ngoài tìm đồ ăn. Có khi nào chớt trong nhà rồi không? Chớt thì càng tốt, không cần cướp. Cứ trực tiếp đến nhà họ tìm đồ ăn. Tôi thấy họ giấu rất nhiều thức ăn. Chắc đang ở nhà ăn thịt lợn rồi.
Đúng. Chắc chắn bà Sáu đã biết trước về khí hậu này. Chắc đã sớm dự trữ đồ ăn ngon rồi. Những người bên ngoài bàn tán xôn xao. Không ngoài dự kiến, mục tiêu tiếp theo của họ là nhà chúng tôi. Bà ngoại nhanh chóng giấu tôi trong đường hầm, tự mình cầm vũ khí đứng bên cạnh tủ sắt. Hạ Tiền, nhớ nhé, đừng lên tiếng. Tiếng đập cửa ngày càng dữ dội, cảm giác như giây tiếp theo họ sẽ phá cửa mà vào. Xin ông trời giúp đỡ, để cơn mưa này lớn hơn. Ác quỷ ngoài cửa bị ướt sẽ chạy trốn khắp nơi. Tôi và bà ngoại tránh được một kiếp. Bà ngoại trở lại đường hầm, tay bà vẫn run lên không ngừng. Lúc đó tôi mới biết bà tôi cũng sợ. Chỉ là bà muốn bảo vệ tôi mà thôi. Bà ơi, bà cũng đừng ra ngoài nữa. Bà trốn ở đây với con đi, được không? Hạ Tiền, con sợ rồi phải không? Đừng sợ, có bà ngoại ở đây. Chúng ta kiên trì thêm 3 ngày nữa là được rồi. Chỉ 3 ngày thôi. Mưa axit này đã rơi 2 ngày 1 đêm rồi. Sau những ngày mưa axit tấn công, nhiều ngôi nhà bị ăn mòn. Người dân trong làng chớt bị thương. Ngôi nhà chúng tôi ở là do bố tôi tự xây. Mặc dù kiên cố hơn các ngôi nhà khác trong làng, nhưng cũng có rất nhiều chỗ bị ăn mòn, lộ ra từng cái lỗ lớn. Tôi và bà ngoại sống trong đường hầm. Thức ăn tích trữ đã ăn hết một nửa. Bà ngoại bình thường đến nước còn không nỡ uống, nói là mình không khát. Bà ngoại cầu nguyện với trời, xin ông trời ngăn cản cho con thêm 1 ngày nữa, con sẽ mang máu của con đi. Thật không may, mưa đã ngừng vào ngày thứ 3. Thím Lý lại đến nhà chúng tôi. Bà Sáu, hai người vẫn ổn chứ? Hạ Tiền đâu? Bà ngoại lấy tay bịt miệng tôi, lắc đầu, biểu thị đừng lên tiếng. Sau khi thím Lý đi, bà ngoại nhìn mấy cái lỗ đó, thì lập tức quay lại đường hầm với tôi. Hy vọng họ sẽ phát hiện muộn chút. Ngày hôm sau, một đám người đập cửa nhà tôi uỳnh uỳnh. Đừng đập nữa. Có mấy lỗ hổng ở đó. Đập từ bên đó dễ hơn. Tôi có thể nghe ra giọng của bà Vương. Chẳng mấy chốc đã nghe thấy tiếng tường đổ. Họ vào rồi. Người đâu? Sao không thấy hai bà cháu họ đâu nữa? Ở đây không có gì để ăn cả. Bức tường này đổ vô ích rồi. Cuối cùng khi họ muốn từ bỏ và rời đi, có một người cố gắng ngăn cản. Mọi người đừng đi vội. Tôi đã theo dõi hai bà cháu họ. Họ chưa từng ra ngoài, cho nên bây giờ chắc chắn vẫn còn ở bên trong. Chắc là tích trữ rất nhiều thức ăn mới trốn đi. Tôi ngạc nhiên nhìn bà ngoại. Không thể tin được người nói chuyện này lại là thím Lý. Bình thường trừ bà ngoại ra thì thím Lý là người thương tôi nhất. Bà ngoại chỉ thở dài. Lòng người mà. Mọi người xem, viên gạch này có phải hơi khác không? Cảm giác như giây tiếp theo sẽ bị phát hiện. Tôi ôm chặt bà ngoại. Tim muốn nhảy ra khỏi cổ họng. Bà ngoại với đôi mắt kiên định, có vẻ như sẵn sàng chiến đấu với bọn họ. Họ dùng cuốc đập trực tiếp. Mỗi một tiếng huỳnh, tim tôi lại như muốn nhảy ra ngoài. Mọi người đang làm gì vậy? Đột nhiên có một giọng nói khàn khàn vang lên. Đây là nhà của các liệt sĩ chống Nhật. Các người lại dám phá hoại. Lắng tai nghe cẩn thận, là giọng của trưởng làng. Trưởng làng, trước tận thế chỉ có sống và chết. Ai quan tâm anh từng là anh hùng gì? Từng đóng góp bao nhiêu cho mọi người chứ? Tôi cần đồ ăn ngay bây giờ. Đúng thế, nếu nhà họ giấu đồ ăn không chia cho chúng tôi thì được xem là anh hùng gì chứ? Đừng để ý đến anh ta nữa, cứ tiếp tục đập đi. Âm thanh chói tai lại vang lên. Mọi người có phá cả căn nhà cũng vô dụng, họ không có ở đây. Vậy, họ ở đâu? Cho tôi 1 ngày. Tôi sẽ giúp mọi người thuyết phục bà Sáu ra đây. Sau đó bảo bà ấy chia hết thức ăn cho mọi người. Trước lời nói chắc nịch của trưởng làng, dân làng nửa tin nửa ngờ. Làm sao tôi biết được anh có lừa chúng tôi không? Nhân phẩm của trưởng làng tôi nhiều năm như vậy, mọi người đều thấy. Mọi người không tin cũng không có cách nào. Nhưng mọi người lãng phí sức lực để đập phá căn nhà này. Tôi chỉ có thể nói chắc chắn sẽ không có gì. Được, cho anh thêm 1 đêm. Sáng mai phải gửi đồ ăn cho chúng tôi. Sáng mai chúng tôi phải nhìn thấy lương thực. Yên tâm, không có vấn đề gì. Mọi người đi đi. Bên trên yên tĩnh một lúc, mới chuyển đến một giọng nói thận trọng. Bà Sáu, Hạ Tiền, hai người vẫn ổn chứ? Tôi biết hai người ở trong đó. Bà ngoại và tôi vẫn không dám lên tiếng. Yên tâm, tôi sẽ không làm hại hai người đâu. Ông nội của Tiền Nhi là đại đội trưởng của tôi, với tôi ân trọng như núi. Tôi sẽ không phản bội ân nhân đâu. Bà ngoại im lặng một lúc. Chúng tôi không có lương thực, không thể chia cho cậu và những dân làng khác. Tôi không cần lương thực của bà. Tôi chỉ muốn đưa hai người đến nơi an toàn. Phía sau núi có một cái hang rất sâu, là nơi năm đó chúng tôi dùng để trốn tránh kẻ thù. Không có mấy ai biết. Sẽ tốt hơn là hai người trốn ở đây. Cảm ơn lòng tốt của trưởng làng, nhưng chúng ta vẫn nên ở lại đây thì tốt hơn. Trưởng làng thấy chúng tôi vẫn không yên tâm, cũng không nói thêm gì nữa. Vậy tôi sẽ thay hai người bảo vệ chỗ này. Im lặng một lúc, bà ngoại mới mở miệng. Trưởng làng, 6 giờ sáng mai sẽ có một chiếc xe ở lối vào làng đón chúng tôi đến nơi trú ẩn an toàn. Cậu đi cùng chúng tôi nhé.
Đừng hỏi tại sao. Nghe tôi là được. Chúng tôi tránh đám đông. Xuất phát lúc 3 giờ sáng. Được, chúng tôi cũng muốn đi. Đột nhiên truyền đến giọng nói của bà Vương và thím Lý. Hóa ra hai người họ không tin tôi và bà ngoại đã rời đi. Vẫn luôn trốn trong góc quan sát hành sáu của trưởng làng. Không biết xe có ngồi được không? Thái độ của thím Lý rất cứng rắn. Tôi không quan tâm, phải đưa tôi và con trai tôi anh Đào đi cùng. Nếu không tôi sẽ gọi những người khác ngay bây giờ. Để các người không ai đi được nữa. Bà nội cắn răng liền đồng ý. Được, vậy các người về nhà thu dọn đồ đạc trước đi. Mang theo tất cả thức ăn và những gì có thể cứu mạng lên đường. 3 giờ sáng chúng ta xuất phát đúng giờ. Họ nghe xong liền hài lòng rời đi. Tôi đầy nghi ngờ về bà ngoại. Sao bà lại biết trước nhiều chuyện như vậy? Nhưng bà ngoại đã thấy sự khó hiểu của tôi. Cũng đến lúc phải nói với con rồi. Thực ra bà ngoại được tái sinh. Con không biết tái sinh là gì. Bà có thể chớt thêm lần nữa. Nhưng sau khi chớt, con phải sống tiếp. Con không muốn bà ngoại chớt. Con muốn bà sống cùng con. Vậy con luôn ở bên cạnh bà nhé. Đừng tin những gì người khác nói. Kiếp trước, bà đã cống hiến hết sức cho nông nghiệp trong làng. Dự đoán trước sự xuất hiện của mưa exit, nhưng họ đều nói bà phóng đại để dọa mọi người. Nói đến đây, bà ngoại nghẹn ngào. Sau đó, thảm họa đến, họ không chỉ không cảm ơn bà, còn trách bà miệng quạ. Cốp lương thực của chúng ta, để Tranh ngồi lên xe tiếp ứng. Nhưng con quẩy đó kéo lê Tiền Nhi của bà, đi hàng chục mét, cuối cùng hại con chất thảm ở cổng làng. Khi bà ngoại nói, miệng đều run lên. Bà ngoại, có phải là thím Lý cũng có phần không? Thím Lý chính là người cầm đầu. Bề ngoài là người tốt, nhưng trong một số lúc lại là kẻ độc ác nhất. Không sao đâu bà ngoại. Lần này, chúng ta chắc chắn sẽ bình an vô sự. Bà ngoại đưa cho tôi một vũ khí. Hạ Tiền, con cầm lấy, hy vọng không phải dùng đến nó. 3 giờ sáng, bà ngoại và tôi ra khỏi đường hầm. Bà Vương, thím Lý, anh Đào và trưởng thôn đã ở trong nhà đợi rồi. Số lương khô còn lại của chúng tôi đều buộc ở thắt lưng, còn cài thêm 2 vũ khí. Bà Vương mang theo mấy túi đồ. Bên trong nồi, xông, ghế, bàn cũng không cứ ít, như muốn chuyển nhà vậy. Tôi nói này, bà Vương, chỉ cần mang theo thức ăn là được. Nếu không, đến nửa đường cũng không đi được đâu. Trưởng làng không có nhiều đồ. Chú ấy nhìn thím Lý, tôi giúp chị xách mấy thứ, chia bớt hành lý cho chị nhé. Không cần, đồ của tôi tự mang mới yên tâm. Từ nhà tôi ra khỏi cổng làng, phải xuyên qua núi, đi bộ ít nhất 2 tiếng, lại phải đến trước 6 giờ. Mới chưa đi được ngày mồng 1 tháng 4 quãng đường, mọi người đã bắt đầu cảm thấy mệt và đói. Nhưng không ai muốn lấy thức ăn ra, sợ bị theo dõi. Cuối cùng trưởng làng lấy ra mấy miếng thịt khô chia cho chúng tôi. Mọi người kiên trì nhé. Chúng ta sẽ sớm thấy bình minh của chiến thắng thôi. Bà ngoại không nhận thịt khô của trưởng làng. Tôi cũng vậy, bởi vì tôi biết bản thân trưởng thôn cũng không nỡ ăn. Nhưng giây tiếp theo, lại có 2 nam một nữ xông tới. Một người đàn ông cầm vũ khí trong tay. Bà ngoại mò mẫm rút vũ khí ra, trưởng làng lại lắc đầu với bà. Mau đi, tôi là trưởng làng, nên ở lại đây. Thím Lý kéo tay anh Đào chạy. Bà Vương theo sát phía sau. Chúng tôi liều mạng chạy được một đoạn dài, lại nhịn không nổi mà quay đầu lại xem. Tôi phát hiện họ không ngừng đè lên người trưởng làng. Cuối cùng người cầm vũ khí đó đâm mạnh xuống trưởng làng. Tôi khóc ré lên, nước mắt không ngừng chảy ra ngoài. Bà ngoại ôm tôi, nước mắt rơi từng giọt trên trán tôi. Bà Vương nhìn phía sau, phát hiện không bằng người khác. Đúng là một cậu bé tốt, thiết thực như con trai tôi. Thật đáng tiếc. Thím Lý và anh Đào cũng khóc thành tiếng. Bà ngoại nhìn bầu trời, hơi lo lắng. Đừng khóc nữa. Trưởng làng làm như vậy để cứu chúng ta nhất định phải trốn thoát. Vừa rồi, chúng ta đã tốn rất nhiều thời gian trên đường rồi. Nếu không nhanh chóng ra khỏi làng, em là sẽ không kịp. Bụng bà Vương bắt đầu kêu lên tiếng ót tọt. Bà ngoại chia cho bà ta nửa chiếc bánh. Bà ta cầm bằng ngấu nghiến ăn nó. Chỉ cần qua được ngọn núi này, chúng ta có thể đến được cổng làng rồi. Nhưng vấn đề lại đến. Chỉ còn 1 tiếng nữa là đến 6 giờ. Đường núi dốc như vậy, những người có thể lực tốt cũng phải mất hơn 40 phút để leo lên. 1 tiếng đồng hồ, đó thực sự là một thách thức lớn với chúng tôi. Không quan tâm nữa, leo lên trước rồi nói sau. Thím Lý buộc một sợi dây dài quanh eo, đầu còn lại buộc vào người anh Đào. Con trai, mẹ đưa con đi. Bà ngoại nhìn họ rồi nhìn tôi lập tức gật đầu, biểu thị mình có thể tự làm được. Bà Vương, tôi kéo bà leo lên nhé. Bà ngoại đến bên cạnh bà Vương, đưa tay cho bà Vương. Bà Vương không cầm, nhẹ nhàng gạt ra. Bà cũng là một bà già, không tốt hơn tôi đâu. Còn muốn kéo tôi đi nữa. Nói xong bà ta tự mình đi lên. Cuối cùng cũng lên đến đỉnh núi, mọi người đều mệt. Bà Vương vừa đi vừa tức giận.
Kết quả giây tiếp theo không đứng vững, trẹo chân rồi, bà ta xấu hổ nhìn chúng tôi. Xuống núi nhanh hơn, cho nên chúng ta vẫn còn có chút thời gian. Tôi đến gần đó hái chút thảo dược núi cho bà Vương đắp một chút. Tôi cũng đi với bà, nhân tiện tìm nước cho anh Đào uống. Họ vừa rời đi, phía sau trời bắt đầu mưa lớn, nhưng không có nơi nào để trú cả. Chúng tôi không còn nơi nào để chạy. Đột nhiên bà Vương ôm lấy tôi và anh Đào, dùng cơ thể của mình chắn mưa cho chúng tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn lên khuôn mặt của bà ấy, trên lông mày đều là dấu vết của thời gian. Trận mưa này đến rất nhanh, đi cũng nhanh. Nó dừng lại trong vòng chưa đầy vài phút. Bà ngoại và thím Lý vội vã trở về. Con trai, con không sao chứ? Cơn mưa này có làm con bị ướt không? Con và Tiền Nhi đều không bị ướt. Bà Vương che hết cho chúng con rồi. Mẹ và bà Sáu có bị ướt không? Không, bên chỗ bọn mẹ vừa hay có một hang núi nhỏ tránh mưa. Một bên bà Vương đều là dấu vết ăn mòn của mưa exit. Bà ngoại nhìn bà Vương, phải nhanh chóng tìm một nơi để thay quần áo. Cơn mưa này tính ăn mòn rất mạnh. Không cần đâu, tôi có da dày. Bà ngoại đành phải bôi thuốc cho bàn chân bị thương của bà Vương. Thời tiết này đến thảo dược núi cũng không phát triển được. Chỉ có chút vậy thôi, bà kiên trì chút. Điều đó quý giá biết bao. Đợi thời tiết quỷ quái này qua đi, tôi lại lên núi hái thảo dược bán. Chúng tôi bắt đầu xuống núi. Bà ngoại luôn ở phía sau đỡ bà Vương đi. Mọi người cứ như vậy, không nhanh, không chậm, không thúc giục. Nhưng bà Vương bắt đầu ho không ngừng. Da của bà ấy, quần áo đều xuất hiện những chấm đen lớn nhỏ. Trạng thái tinh thần của bà ấy ngày càng tệ. Giây tiếp theo liền ngã xuống đất. Chắc chắn là bà ấy vừa dính mưa exit. Bà ngoại đỡ bà ấy ngồi xuống. Bà Vương, bà kiên trì thêm một chút. Sắp đến chân núi rồi. Những người khác vẫn đang chờ chúng ta đó. Không đi nữa, không đi được nữa. Bà đang nói gì thế? Đã đến đây rồi, anh còn bỏ cuộc. Vừa rồi bà Sáu bảo bà đi thay quần áo, bà không muốn. Bây giờ thì không được nữa rồi. Lần này bà Vương không tranh cãi với thím Lý, chỉ cười thôi. Bộ quần áo này là do con trai tôi tặng. Tôi đã nói khi đi nhất định phải mặc nó. Ban đầu tôi cũng không nghĩ đến việc rời đi. Tôi đã sống cả đời ở làng này. Còn có thể đi đâu nữa chứ? Nói đến đây, bà Vương dừng lại. Chỉ là muốn mọi người đưa tôi lên núi, để tôi có thể ở bên con trai tôi. Bà ấy nhìn ngôi mộ bên cạnh. Cuối cùng mẹ cũng có thể xuống với con rồi. Chúng tôi nhìn chữ trên bìa mộ. Lúc này không biết nên nói gì. Bà ngoại làm sao cũng không thuyết phục được bà Vương tiếp tục đi về phía trước. Tôi không muốn làm phiền mọi người nữa, muốn xuống cùng con trai. Nếu còn cơ hội, lần sau mọi người khi về làng, đến thắp hương cho tôi nhé. Bà Vương lấy 2 viên kẹo từ trong túi ra. Tiền Nhi, anh Đào, bà không còn gì để ăn nữa, chỉ còn lại 2 viên kẹo này. Các con giữ đi, trong lòng không có khổ như vậy. Tôi và anh Đào nhận kẹo trong tay bà Vương. Sau đó bà ấy đưa túi trên người cho bà ngoại. Cái này có lẽ mọi người sẽ dùng được khi đến nơi khác. Được rồi, mọi người tiếp tục đi. Không sẽ không kịp đó. Bà ngoại mở túi ra, hóa ra là một tá tiền lẻ. Thím Lý khóc rồi, bà già mê tiền này, đi chạy trốn cũng đem theo tiền. Lúc này tiền có ích gì chứ? Bà ngoại thấy trời sắp sáng rồi, liền đưa tất cả thức ăn trên người cho bà Vương. Bà Vương, bà bảo trọng. Con đường xuống núi tối tăm cuối cùng cũng kết thúc rồi. Chúng tôi chào đón ánh nắng đầu tiên của buổi sáng. Nhìn thấy xe tiếp ứng dừng lại trước mặt chúng tôi. Cuối cùng chúng ta cũng thoát rồi. Nước mắt phấn khích của thím Lý đều chảy ra. Cứ như vậy, 4 người chúng tôi đi về phía xe tiếp ứng. Tài xế, có thể giúp chúng tôi lên lưng núi đón người không? Bà ấy bị trẹo chân, đi lại không tiện. Chú tài xế nghĩ một lát. Được, ở đâu? Tôi đi cùng bà. Thím Lý, nhờ cô chăm sóc Tiền Nhi một chút. Tôi và tài xế đi đón bà Vương. Thím Lý gật đầu đồng ý. Nửa tiếng sau, bà ngoại và tài xế đã đỡ được bà Vương xuống núi rồi.